Nghe đồn nàng tiên cá giỏi biến hình người lên tàu dụ hoặc suốt đêm. Phú Nhị đại giàu muốn thử hương vị của người cá, đổ máu người xuống biển. Cuối cùng, sáng sớm, nàng tiên cá ngực khủng cuối cùng cũng xuất hiện. Ác quỷ nũng nịu trong vòng tay hắn, nhưng chỉ có tôi biết án tử đến. Không ai sống sót. Đêm tối, như một lớp mềm mại trong tiếng mưa chảy trước mắt. Nàng tiên cá trước mắt di chuyển toàn thân như lụa. Lâm Tường, kẻ theo đuôi bên cạnh Lê Tuấn, mắt sáng xanh. Thẩm Phúc, ta nói nghe, nàng tiên cá này cũng không có cái đó. Tôi ho khan một tiếng, đeo kính lên, mê mông, có lẽ khi nàng tiên cá có cảm xúc, phân phía của đuôi cá sẽ tự động chia thành chỗ lõm, phải làm thủ công. Người cá dường như có cảm ứng. Hắn và Thẩm Phúc hôn nhau thật sâu, đôi mắt to đẹp nhưng lại nhìn chằm chằm vào Lâm Tường. Lê Tuấn là Phú Nhị đại giàu có nổi tiếng của Đại Húc chúng tôi, không ai dám đánh. Cái đuôi nhỏ là em trai Lâm Tường bên cạnh hắn. Hai người này đang hoành hành ở trường học. Còn tôi là kẻ qua đường, người qua đường bình thường cùng lớp không đánh được. Bởi vì sau khi tốt nghiệp làm việc ở Viện Nghiên cứu Lịch sử đã xuất bản luận văn về truyền thuyết người cá, được thiếu gia đặt cách mời. Tôi chịu trách nhiệm xác định nơi người cá thường đến, thu hút họ đến. Nhìn thấy người đàn ông và người cá hôn nhau trên bong tàu, làm trò khó coi, tôi càng cảm thấy khó chịu hơn, nhưng không dám lên tiếng. Mắt nhắm mắt mở rộng nguyền rủa quần thối dao, cái gì cũng dám chơi. Cuối cùng Lê Tuấn không thể nhịn được nữa, hắn ôm lấy người cá, vội vàng đến kho dưới cùng của du thuyền. Từ một vài va chạm, không còn cơ hội mở mắt nữa. Gần như cả đêm và ngày thứ hai, tiếng động trong tầng hầm không bao giờ ngừng. Lê Tuấn nói không ai được phép làm phiền anh ta. Ba chúng tôi chơi bài thế giới tàn khốc. Tuy nhiên, cửa phòng tầng hầm thứ hai cuối cùng cũng mở ra. Lê Tuấn toàn thân là kịch quệ, tập tễnh bỏ ra ngoài cầu cứu. Người vì vậy tôi vội vàng chạy tới, suy nghĩ và hét lớn: đưa thuyền về bờ, đưa anh ta đến bệnh viện. Đáng tiếc, cuối cùng cũng quá muộn. Khoảnh khắc tiếp theo, Lê Tuấn liền hai tay ngừng thở. Chúng tôi chạy vào phòng, tìm thấy bên trong trống rỗng ngoại trừ khăn trải giường máu người. Du thuyền tầng trệt là phòng ngủ không gian kín, không có bất kỳ lối ra nào ngoài cửa. Nàng tiên cá đâu? Một nàng tiên cá lớn như vậy đâu rồi? Nghe thấy tiếng động, Lý Tranh theo dõi phòng, nhưng sau khi nhìn thấy cảnh trong nhà, cô ta cúi xuống và nôn mửa. Lâm Tường không hổ thẹn là người từng thấy sóng lớn. Hắn cầm một cây gậy vàng trên mặt đất nhìn kỹ, đầu mũi theo màu xám. Tôi lấy tay che mũi và miệng, cố gắng ép cảm giác lăn lộn trong đội và nói với họ: chắc là Lê Tuấn đã tra tấn quá mạnh, người cá không chịu nổi, thế mới bị người ta lừa. Tôi tiếp tục nghiêm khắc bắt được nàng tiên cá để báo thù, nhất định sẽ nhanh chóng trả thù, sẽ không dễ dàng xuống tàu. Sau khi tìm thấy cô ta, đừng gây ồn ào, thứ này rất hung hăng. Khi tôi nói xong, Lâm Tường chỉ huýt sáo và bắt đầu lục tung hộp và tủ. Chị ơi, người đẹp trốn ở đâu? Xem cảnh báo của tôi như một dịch vụ Nhật Bản. Tôi cau mày chán ghét, nói với Lý Tranh rằng chúng ta đi kiểm tra. Lên lầu, tôi sẽ kiểm tra buồng lái. Lý Tranh lúc này sắc mặt tuy vẫn tái nhợt, nhưng ánh mắt đã trở lại rõ ràng. Hắn ra khỏi phòng, khi ôm xác Lê Tuấn, đột nhiên đạp lên mặt hắn. Thay vì mang theo sự oán giận là hạnh phúc vô tận. Đồ béo, không ngờ ngươi cũng có ngày hôm nay. Tôi không nói gì cả, chỉ thấy buồn cười. Lý Tranh đã từng là nữ thần khiêu vũ của học viện chúng ta, thật sự muốn đi học ở Dubai. Chủ động ngồi lên chiếc Faji của Lê Tuấn. Lê Tuấn muốn thể hiện sự quyến rũ của mình, không gửi ít video nhỏ cho nhóm lớp. Lấy lại suy nghĩ, tôi bước vào buồng lái, bắt đầu cẩn thận tìm kiếm dấu vết của nàng tiên cá. Nhưng nơi này sạch sẽ và ngăn nắp, không giống như có người đột nhập. Tôi đi ra ngoài để lên lầu xem tình hình thế nào, nhưng vừa mới lên bong, tôi nghe thấy bên trái du thuyền mặc một lúc một cái gì đó va chạm, dường như có một cái gì đó trong chuyển động cực nhanh. Tôi giơ cây gậy bóng chày vừa tìm thấy lên, lặng lẽ đến gần bên trái, chỉ thấy hai bóng người dưới ánh trăng trắng bệch trên bong tàu, tập trung vào một cái cổ bị xích. Với mỗi hành động, dây xích kéo lên, người cá ôm cổ đau đớn. Tiếp theo là hành động dã man, khi cơ thể người cá ngã xuống, đấm mạnh vào cổ. Nàng tiên cá quay lại đầy lỗ hổng, tiếp tục giữ lại người cá. Đột nhiên cô ấy nhìn lên tôi, mắt thẳng trơn trượt, đồng thời kéo dài lưỡi nhỏ mềm mại trượt sau tai Lâm Tường. Sau đó người cá nâng khóe môi dài lên, đột nhiên cắn đứt cả tai của Lâm Tường. Lâm Tường bắt được cô ta hét lên: muốn chắc phải không? Hắn một tay nắm giữ người cá chảy máu, mặt khác có sợi dây thừng trên cổ nàng tiên cá. Người cá bị ngứa gian phát ra tiếng kêu, cùng lúc đó khóe mắt là nước mắt. Lưỡi non nớt của cô ta bị đâm bởi cái răng nhọn của cô ta. Nhìn tôi một cách đáng thương, trái tim tôi dường như bị cái gì đó nhẹ nhàng chạm vào, không thể không muốn đến cứu cô ta. Nhưng ngay khi tôi vừa định làm, một bàn tay nắm lấy áo sơ mi của tôi. Thẩm Phúc đừng đi qua, tính toán rõ ràng ở đây. Tôi nghi ngờ thứ đó căn bản không phải là người cá. Để tránh kẻ thù phát giác, tôi theo Lý Tranh lại đi đến mạn thuyền thứ hai. Lý Tranh vào phòng hắn, đóng cửa lại, lấy từ trong túi ra một miếng vải sáng bóng. Biểu tình nghiêm trọng, bạn xem tôi lấy thứ này trong tay anh ta. Kiểm tra cẩn thận, đây là kim tuyến. Đây là của người cá. Tôi đầy nghi ngờ. Kim tuyến phát sáng màu xanh nhạt dưới ánh trăng, rất đẹp.
giống như nó được cắt từ váy của một phụ nữ nào đó. Lý Tranh nói tiếp, đây là tôi vừa ở trong phòng ngủ của Thẩm Phúc nhặt được, giống như của nàng tiên cá đó. Chất sang trọng không rõ linh cảm đến đáy lòng tôi dần dần trở nên lạnh lẽo. Giọng nói của Lý Tranh đột nhiên rời đi. Tôi nghi ngờ cô ta không phải là người cá. Mọi thứ đều là giả. Trên bong tàu đột nhiên có tiếng rơi súng nước vào buổi trưa. Không tốt. Nếu cô ấy thực sự không phải là nàng tiên cá, Lâm Tường có thể nguy hiểm. Mặc dù bình thường tôi không có giao điểm gì với anh ta, nếu như chỉ còn lại tôi và Lý Tranh, đối mặt với thứ này không biết là người hay ma nữa, đơn giản là không có cơ hội chiến thắng. Tôi thấy cảnh tượng của hắn nên chạy nhanh xuống cầu thang. Nhưng chúng ta đã đến bong tàu, tìm thấy nàng tiên cá đang nằm trên đùi Lâm Tường. Cho hắn ăn nho, chỉ là hắn kiên quyết đeo xiềng xích cho người cá. Một chút chạm vào làn da trắng. Tất cả những gì vừa xảy ra không phải ảo giác. Lý Tranh mở miệng trước. Anh Tường vừa rồi là âm thanh gì? Nhắm mắt lại còn không trả lời. Lời biếng nghịch sợi tóc xoăn của nhau. Lê Tuấn có mùi như xác chết. Cái gì? Tại sao bạn không báo chúng tôi trước? Giọng Lý Tranh run rẩy, chuẩn bị cuồng loạn. Lâm Tường ngắm nhìn hắn không dứt, tay phải đánh vào đầu như vậy. Ồn ào cái gì? Hôm nay tôi là thuyền trưởng. Người này càng ngon miệng. Tôi chưa chơi đủ, hãy tiếp tục trôi dạt trên biển. Vài ngày nữa chúng tôi sẽ quay lại. Sao anh lại là thuyền trưởng? Tôi và Lê Tuấn quen nhiều năm như vậy. Tôi là thuyền trưởng chứ. Thẩm Phúc, nghe tôi nói. Quay lại. Nghe được lời này Lâm Tường ha ha cười ha ha. Nói lại đi. Ba chủ, thật sự coi mình như bạn gái Lê Tuấn sao? Lý Tranh hét lên và chạy ra phía Lâm Tường. Một cây gậy bóng chay thẳng vào chân. Lâm Tường quay lại đầu. Người cá ôm chặt người cá nhìn Lý Tranh. Sau đó trượt xuống đùi Lâm Tường. Đã đến lúc đưa cho cô ta bài học. Vừa mới cắt bằng dao trái cây. Lâm Tường thị phạm hướng dẫn người cá. Sau đó, đợi Lý Tranh đã gần 70% một chút. Một đao đâm vào điểm UC này. Trời má, thiếu chút tôi sợ hãi đến mức ngã khuỵu. Lâm Tường dùng con reo hoa quả này một nhát phun ra nhiều máu. Hắn hứng thú đem đao đầy máu, khuấy trước khuôn mặt trắng của nàng tiên cá. Sau đó liền ngang tay ôm lấy người cá, đi về phía phòng ngủ. Trước khi đi không quên ném cho tôi một câu. Ném con cây này xuống biển. Nghe đồn nàng tiên cá hóa hình người lên tàu dụ hoặc cả đêm. Phú nhị đại giàu có muốn tìm người cá, đi thuyền xuống biển sâu, giải máu người. Sáng sớm, trong một nàng tiên cá đầy đặn có đuôi, khỏa thân vặn vẹo trong vòng tay anh ta. Nhưng chỉ có tôi biết gặp tiên cá, không ai sống sót. Máu đỏ thẫm bao vây cả người Lý Tranh, làm cho cô ấy trắng nhợt và tinh khiết hơn. Tôi đi lên phía trước hậu sự cho Lý Tranh, kéo chân Lý Tranh, kéo hắn vào tủ lạnh. Lâm Tường muốn ném xuống biển. Tôi không thể, cabin của tôi yên tĩnh. Đó là lý do tôi giấu xác, cũng không bị Lâm Tường phát hiện. Để tôi quản lý hầu hết thời gian trong ngày. Cửa sổ cuối cùng lại bị mở ra. Lâm Tường muốn hamburger. Thẩm Phúc, ta đói rồi. Tôi qua tủ lạnh, lấy bánh bít sơ đông lạnh nhanh trên đầu Lý Tranh ra, xoay 2 vòng trong lò 6 sóng để nấu. Rồi bước vào phòng, trực tiếp thấy nàng tiên cá 2 tay bị trói lại với nhau, treo trên đèn chùm, đôi cá xanh đậm, mùa xuân và mùa hè lắc lư trái phải theo gió biển. Mặt đã bị đánh mất nhân tính rồi. Tay vị nhìn xuống một lần nữa, toàn thân biển ảo yếu ớt mơ hồ. Tôi chờ một chút, nhanh chóng đặt thức ăn lên tủ đầu giường, giơ chân lên chỉ muốn nhanh chóng rời đi. Không ngờ cổ tay lại bị giữ lại. Không, Lê Tuấn và Lý Tranh đột nhiên toàn bộ đều chết hết. Vậy thì nói thế nào đây? Khi tôi hiểu ý anh ấy, luyện một cái lý do, trả lời anh ta. Cả hai đều vô tình rơi xuống biển, không liên quan gì đến chúng ta. Lâm Tường mỉm cười uống một ngụm bia. Thằng nhóc rất thông minh. Tôi cố nén cảm giác buồn nôn trong lòng, không nói gì. Rời khỏi phòng, tôi nằm trên giường nhỏ ở phòng tầng 2 nhắm mắt. Nhanh chóng tôi ngủ thiếp đi. Một thời gian đập mạnh, có tiếng ồn. Thẩm Phúc, tỉnh dậy đi. Tôi đi đường vòng và đứng dậy. Có chuyện gì sao? Cá mập, rất nhiều cá mập vây quanh chúng ta. Mây đen đùng đùng, thời tiết trên biển. Rõ ràng là một cơn mưa lớn trên du thuyền đã bao phủ. Một vòng, khi thế bức người. Tôi vẫy tay cầu nguyện. Tiêu cảm nhìn Lâm Tường. Tôi khó chịu nói giờ không về được. Giờ thì sao? Tôi đành suy nghĩ. Kéo Lý Tranh ra, chuyển Lý Tranh ra ngoài, để cô ta chuyển hướng sự chú ý của cá mập. Lâm Tường cũng không quá bất ngờ. Hai bên rồi kéo tóc Lý Tranh, kéo hắn ra khỏi tủ lạnh. Nơi này đã bị nước biển phủ rồi. Ngược lại, cá mập ngửi thấy mùi máu. Hôm nay đành dùng Lý Tranh dụ mồi vậy. Rất nhanh biển nổi lên. Đột nhiên, Lâm Tường bí ẩn thì thầm vào tai tôi. Thẩm Phúc, người cá có khả năng chiến đấu. Trong báo cáo, có ghi chép nói rằng người cá rất giỏi câu mồi. Nô Gian trong não kích động. Người đi tháo dây xích cho hắn, nói với hắn là hắn tự do. Sau đó bắt cô ta hét lên. Tôi vội vàng đi quanh khoang tàu. Trong phòng, nàng tiên cá đang treo trên đèn chùm hơi lắc lư. Tôi đứng trên giường và tháo dây xích cho cô ta. Không ngờ hắn lại đột nhiên mở miệng nói chuyện. Âm thanh khàn khàn. Thẩm Phúc, lần này là tôi, kế tiếp sẽ là anh. Tôi hiểu ý cô ấy. Xung quanh có quá nhiều cá mập. Sau khi nàng tiên cá bị cá mập ăn thì Lâm Tường chắc chắn sẽ để tôi lại để cho cá mập ăn. Hắn tiếp tục khích. Chúng ta phải tự cứu mình. Tôi thả người cá ra. Hắn lập tức rơi xuống,
Trên giường lớn tiếng của tôi dần dần thấp xuống. Cô muốn nói gì? Cô ấy đưa ngón trỏ ra và đặt nó vào miệng, mắt ác không ngây thơ. Đến lúc đổi tôi thành Lâm Tường, rót hắn khi hắn không chuẩn bị. Tôi hoảng quá, nắm chặt tay nâng khóe miệng lên. Nói xong hắn liền trực tiếp từ trên giường nhảy xuống. Đôi cá tuyệt đẹp, tay chống đất một chút hướng về phía trước. Tim tôi đập như trống ở giữa não. Đáng sợ. Không, tôi không dám. Tôi lén khóa cửa phòng ngủ tầng 2, đang trốn bên trong. Ngày hôm sau khi tôi thức dậy, dưới lầu rất yên tĩnh. Tôi lặng lẽ mở cửa phòng, đi xuống. Thật bất ngờ, dưới lầu cũng không có cảnh tượng hư tình đáng sợ. Tất cả đều trống rỗng trên bông tàu. Người và tiền cá đều biến mất. Chỉ còn con reo sắc dùng để cắt sashimi trong bếp. Đi cả rồi. Có những ngôi sao tuyết trải dài đến phần cuối của du thuyền. Lâm Tường và người cả em rằng là đã ở dưới biển cùng cá mập. Trên du thuyền chỉ có một mình tôi. Toàn bộ du thuyền không nhớ bị sóng biển lật nhiều lần. Tôi trốn trong chăn, liên tục nhìn lên trời. Cuối cùng một phép màu đã xảy ra. 2 ngày sau mưa tạnh, những con cá mập cũng vậy sau cơn bão này biến mất. Tôi điều hướng lại du thuyền, cuối cùng cũng trở lại bờ. Vì vậy, bạn muốn nói sự biến mất của 3 người này không liên quan gì đến anh. Trong phòng thẩm vấn, đèn sợi đốt chói chang. Viên cảnh sát đóng chặt sổ tay trước mặt. Tôi đã không cạo râu trong 5-6 ngày rồi. 2 người nhìn giống như ra băn sân cờ du sâu vừa trở về từ đảo. Tôi ngẩng đầu lên, nhìn xem. Nàng tiên cá, Thẩm Phúc nhìn tôi giống như một đứa trẻ 3 tuổi sao. Một người trẻ bên cạnh đã không thể chịu đựng được. Tôi khuyên bạn nên có thái độ đúng đắn. Nói thật đi, có camera giám sát ở một số góc trên du thuyền. Tôi cố gắng hết sức để thể hiện sự chân thành. Các bạn xem khi tôi giám sát là có thể tôi không nói dối. Ngay lúc này, cửa phòng bị gõ. Liên Giang đi ra ngoài một lát. Khi trở về, lấy một phần tài liệu và đưa cho cảnh sát Triệu. Chính là báo trước mặt tôi. Trong tạp chí của bài báo về người cá. Cảnh sát Triệu nhíu mày nói giấy tờ từ đầu đến. Rồi anh ta nhìn tôi, ánh mắt điều tra. Thẩm Phúc, kể cho tôi nghe về cậu và Lê Tuấn đi. Tôi im lặng, ký ức trôi về quá khứ xa xôi. Tôi liếm môi khô, mở miệng nói cơ bản không có mâu thuẫn. Nhìn chằm chằm vào tôi, không bỏ qua bất kỳ biểu cảm mỉm cười nào của tôi. Còn Lâm Tường, tôi vào lớp học, anh ấy đã 2 lần thu tiền bảo kê của tôi. Lâu hơn nữa không có gì. Cảnh sát cao khóe miệng một bên ngẩng lên, một nụ cười mỉa mai. Nghe nói năm đó bạn phải lòng Lý Tường. Lời phản bác của tôi thốt ra không phải. Làm sao có thể, hắn không thể đợi. Một khuôn mặt cũ màu vàng đen là hiển thị. Bạn đã từng viết một bức thư tình cho Lý Tường, nhưng bị hắn đá, hẹn hò với Lê Tuấn. Vì vậy, bạn luôn ghét Lê Tuấn và Lâm Tường. Mồ hôi cuốn đi, đau trên đầu, mắt đỏ và yếu ớt. Đúng vậy. Đã bao nhiêu năm rồi? Ai còn nhớ rõ? 3 giây đè lên cổ họng đến khó thở. Tôi tiếp tục chờ. Tôi không rớt ai cả. Tôi vô tội. Hy vọng các bạn đi xem camera. Tôi đã ở trong phòng thẩm vấn thêm 24 tiếng nữa. Khi tâm trạng tôi suy sụp vài ngày, cửa lại xếp thành hàng. Lần này vào, nhưng vẫn là cảnh sát Triệu và cảnh sát phụ trẻ lần trước. Cảnh sát Triệu ném hồ sơ lên bàn. Chúng tôi đã xem camera giám sát rồi. Báo cáo vừa ghi lại, cảnh sát phụ trẻ không thể chờ đợi để xen vào. Thật sự có nàng tiên cá. Cảnh sát Triệu cũng vậy. Chất lượng video không cao hơn một chút. Một điểm còn cần chuyên gia kỹ thuật xác nhận lại. Nhưng anh có thể về nhà. Trong trí nhớ tôi có một lá cờ vàng, mang theo một con reo. Vừa đi ra đường, một phụ nữ béo phì hỏi rất nhiều, nhưng má lại hốc hác. Trên thực tế, phụ nữ trong mặt tàn tạ không béo. Không đánh được tôi, cô ấy ngồi xổm ở đây khóc. Chỉ là một trận vô tình. Tôi chăm sóc người phụ nữ và đi bộ đến trạm xe buýt. Kế hoạch của tôi cho tương lai đã xong. Rời khỏi thành phố này, bắt đầu cuộc sống mới. Trong đồn cảnh sát Triệu đang ngồi trước máy tính, kiểm tra nhiều lần. Video thư viện tự động phát ở tốc độ gấp 0,5 lần. Cảnh sát Triệu cúi đầu châm thuốc, sau đó hít sâu một cái. Trong khoảnh khắc nhìn lên, chờ đợi. Tay phải lùi lại thật chặt, chậm lại, cắt lại. Phát vào lúc này là nàng tiên cá trượt xuống chân Lâm Tường, quay lại đưa cho anh ta con rèo nước. Sau đó, đoạn clip đầy máu với giọng nói của Lâm Tường. Trên màn hình mơ hồ, thiết bị đầu cuối cơ thể của nàng tiên cá dường như có một chỗ phình ra. Cảnh sát Triệu vội vàng tìm thấy ghi chép của tôi. Theo mô tả của sinh học, một số bộ phận sẽ bị lõm. Làm sao có thể xuất hiện phình ra? Cảnh sát Triệu càng nghĩ càng không đúng. Một số táo bạo bởi những suy nghĩ khác từ trong đầu hắn bay lên trời. Nếu suy đoán là đúng, vậy thì những vụ án này không đơn giản. Cảnh sát Triệu viết trên phiên bản tên Thẩm Phúc. Tên của Lâm Tường, Lý Tranh sắp xếp thành một vòng tròn khoanh giữa 3 người bọn họ. 2 người này mặc dù đã thực hiện một cuộc phỏng vấn lý lịch đơn giản về nạn nhân, có thể còn lâu mới đủ. Cảnh sát Triệu biết sự thật bên dưới một tảng băng trôi nào đó đang từ từ bảo vệ, nhưng sau khi kiểm tra lý lịch của người chết vẫn không có nhiều lý giải. Tôi cũng có thể xác nhận là Lê Tuấn là một tên cặn bã thực sự đáng đánh. Vụ án này, cảnh sát Triệu thường gặp ác mộng, thường mơ có tiên cá đã bóp cổ anh ta dưới đáy biển, làm hắn không thở được, lát nữa lại biến thành cảnh bên đường. Thấy Lê Tuấn căn bản muốn đang đánh đập người vô tội, hắn tiến lên, gặp phải xe tải lớn, bị đâm trực diện. Ngày mai là ngày anh ấy nghỉ hưu. Hắn mở điện thoại ra bắt đầu mua vé. Nghe nói tôi bỏ việc ở thành phố và về quê. Hắn không cam lòng,
Anh ấy định đến thăm quê tôi. Quê tôi ở một thị trấn nhỏ tuyến 18. Bố mẹ thường mở tiệm mì đến tối khuya. Hỏi anh ta xem có gì lạ không. Tôi dọn dẹp một đống bên trong và bên ngoài tiệm mì. Buổi tối tôi cất tiền lẻ đi, quay lại xào một món, chờ ở cửa hàng. Mồ hôi đầy trán chờ Thẩm Hàn ở cửa hàng. Tuy nhiên, cho đến khi trời tối, trong lòng hiện lên một linh cảm không tốt. Tôi biết anh ta có khả năng xảy ra chuyện. Quả nhiên lúc tối muộn, một mình đi vào tiệm mì. Thẩm Phú, anh dám đùa tôi. Người đến tháo mũ bông tiếp tục mắng. Đó là sĩ quan Triệu. Phía sau hắn là Thẩm Hàn.